Trung Quốc khoe sở hữu tiêm kích tàng hình với tên lửa PL-15 đẳng cấp thế giới. Mỹ, NATO, Ukraine tập trận tấn công chớp nhoáng. Lần đầu tiên trong 70 năm, tiểu bang Mỹ có ca tử vong do bệnh dại từ loài dơi. Mưa lũ hoành hành 30 tỉnh Thái Lan, 7 người chết và 200.000 hộ dân bị ảnh hưởng. Người dân mệt mỏi sống trong bóng tối vì thiếu điện ở Trung Quốc. Thụy Điển dỡ bỏ hầu hết quy định chống dịch Covid-19. Mỹ công bố 23 loài động vật đã tuyệt chủng. Tất cả sẽ có trong bản tin đặc biệt cập nhật những tin tức nóng nhất trên kênh FPNC. Tiêm kích FC-31, máy bay chiến đấu tàng hình thứ hai của Trung Quốc đã có màn tái xuất ngoạn mục tại Airshow China đang diễn ra ở Chu Hải, tỉnh Quảng Đông, miền Nam Trung Quốc. Đáng chú ý, mô hình máy bay được trưng bày cùng với vũ khí trang bị bao gồm tên lửa không đối không PL-15E đầy uy lực. Theo Hoàn Cầu Thời báo, đây là tên lửa có tầm bắn tối đa 145 km, được dẫn đường với sự kết hợp của hệ thống dẫn đường quán tính, vệ tinh, liên kết dữ liệu và radar chủ động. Cùng với FC-31, tên lửa PL-15E cũng đã sẵn sàng để xuất khẩu. Bên cạnh tên lửa không đối không PL-15E, Trung Quốc còn trưng bày tên lửa tầm ngắn PL-10E và một quả bom lượng chính xác LS-6-250. Theo đó, PL-15E, PL-10E và LS-6-250 là những vũ khí lợi hại để không chiến tầm xa và tầm ngắn, cũng như tấn công mặt đất. Nếu có được chúng, FC-31 dường như bất khả chiến bại, có thể chiến đấu ở mọi phạm vi và chống lại mọi mục tiêu. Tờ Hoàn Cầu Thời báo còn khoe rằng FC-31 là một trong những máy bay chiến đấu tàng hình đẳng cấp nhất thế giới, thậm chí còn tốt hơn cả F-35 của Mỹ. Ông Châu Quốc Cường, người phát ngôn Tập đoàn Công nghiệp Hàng không Trung Quốc cho hay, FC-31 phản ánh sức mạnh quân sự của Trung Quốc và là một thành tựu quan trọng trong dòng máy bay thế hệ tiếp theo của đất nước tỷ dân. Chỉ trong vòng 3 ngày liên tiếp, vùng trời Đài Loan tiếp tục bị náo động bởi màn bày binh bố trận của phi đội Trung Quốc. Trong thông báo mới nhất của Cơ quan Phòng vệ Đài Loan MND, 6 máy bay quân sự Trung Quốc đã tiến vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan vào hôm thứ Tư, 29 tháng 9, đánh dấu vụ xâm nhập lần thứ 26 trong tháng này. Điều đáng nói là nếu trong những ngày ra quân trước của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc và vùng trời Đài Loan, thứ Hai ngày 27 tháng 9 với đội hình cũng 6 máy bay quân sự và thứ Ba ngày 28 tháng 9 với đội hình song kiếm 2 máy bay, đều chỉ ghi nhận là máy bay trinh sát, máy bay cảnh báo và máy bay chống ngầm. Riêng trong đợt xâm nhập mới nhất vào hôm qua, 29 tháng 9, lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc đã cho xuất kích 5 chiếc cường kích J-16 thế hệ thứ 4.5 và một máy bay trinh sát điện tử Thiểm Tây I-8 áp sát vào góc Tây Nam của ADIZ của Đài Loan. Nói về J-16, loại cường kích này được coi là nước cờ chủ lực để phối hợp tác chiến cùng với máy bay tàng hình J-20 của Trung Quốc đối phó với chiến đấu cơ thế hệ thứ 5 khác trong khu vực. Do J-16 được trang bị radar mãn pha chủ động, có thể mang 2 loại tên lửa không đối không và cũng có thể tiêu diệt máy bay chiến đấu tàng hình. Để đáp lại màn răn đe thường lệ có phần tăng cao của Trung Quốc, Đài Loan đã gửi máy bay phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa để theo dõi các máy bay của không quân Trung Quốc. Theo thống kê trong tháng 9, Bắc Kinh đã gửi một tổ hợp máy bay phản lực cánh quạt, máy bay chiến đấu và máy bay ném bom vào khu vực nhận dạng của Đài Loan mỗi ngày, ngoại trừ vào ngày 2, 18 và 21 tháng 9. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào vùng ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực. Hôm 29 tháng 9, Bộ Quốc phòng Ukraine cho biết quân đội nước này cùng lực lượng quân sự Mỹ và NATO đã diễn tập tấn công tại một thao trường ở vùng Love trong khuôn khổ tập trận Rapid Trident 21. Cụ thể, cuộc tập trận diễn ra tại thao trường của Trung tâm Xây dựng Hòa bình và An ninh Quốc tế ở quận Yavorov của vùng Love. Lữ đoàn đa quốc gia đã diễn tập một cuộc tấn công chớp nhoáng, vượt qua chướng ngại vật dưới nước và chiếm các vị trí được chỉ định. Sau đó, các bên tiến hành diễn tập phòng thủ. Lữ đoàn đa quốc gia đã được lực lượng pháo binh và không quân yểm trợ đắc lực. Mọi nỗ lực giành lại các vị trí đã mất của kẻ thù giả định đều bị dập tắt và kết thúc trong thất bại, Bộ Quốc phòng Kiev tiết lộ. Bộ này cho biết thêm, lực lượng mặt đất của Ukraine đã phối hợp tác chiến nhịp nhàng, nhuần nhuyễn với các lực lượng dự phòng từ Mỹ, các nước thành viên NATO và các quốc gia đối tác. Được biết, cuộc tập trận Rapid Trident 2021 bắt đầu vào ngày 20 tháng 9 với sự tham gia của 6.000 binh sĩ từ NATO và các nước thành viên của Liên minh, bao gồm các quân nhân đến từ Mỹ, Bulgaria, Đức, Canada, Litva và Moldova.
Cuộc tập trận được tổ chức nhằm tăng cường khả năng hiệp đồng tác chiến của các bên tham gia dự án đối tác vì hòa bình của NATO và dự kiến kết thúc vào ngày 1 tháng 10. Một người đàn ông ở phía đông bắc bang Illinois, Mỹ qua đời vì bệnh dại khoảng 1 tháng sau khi tiếp xúc với con dơi lọt vào phòng, đánh dấu ca tử vong đầu tiên do virus dại ở tiểu bang kể từ năm 1954, theo giới chức cho biết vào hôm thứ Ba. Người đàn ông ngoài 80 tuổi hồi tháng trước thức dậy và thấy một con dơi bám trên cổ, con vật được xét nghiệm dương tính với bệnh dại. Nhưng người đàn ông từ chối điều trị hậu phơi nhiễm, theo Ủy ban Y tế Công cộng bang Illinois cho hay. Gần 1 tháng sau, người đàn ông bắt đầu có triệu chứng đau cổ, đau đầu, tê cống đầu ngón tay, khó kiểm soát cánh tay và khó nói chuyện. Chuyên gia động vật hoang dã đã tìm thấy con dơi làm tổ trong nhà người đàn ông. Giám đốc Ủy ban Y tế Công cộng bang Illinois, bác sĩ Gonzi Ezike cho biết, bệnh dại có tỷ lệ tử vong cao nhất trong mọi loại bệnh. Tuy nhiên, vẫn có cách cứu mạng cho những ai nhanh chóng tìm kiếm sự giúp đỡ y tế sau khi tiếp xúc với con vật mang virus. Virus bệnh dại truyền nhiễm thông qua tiếp xúc trực tiếp với động vật, bao gồm thông qua nước bọt, mô não và thần kinh của chúng. Sau đó, virus dại sẽ tấn công hệ thần kinh trung ương của bệnh nhân. Bệnh dại ở người hiếm xảy ra tại Mỹ. Mỗi năm chỉ có 1 đến 3 ca, dù vậy ước tính 60.000 người Mỹ phải tiêm phòng sau khi phơi nhiễm mỗi năm. Giới chức bang Illinois khuyến cáo người dân nên chủ động phòng ngừa khi tiếp xúc với dơi, kể cả nếu bị cắn, vết cắn cũng rất khó nhận thấy. Vì vậy, khiến mọi người chủ quan. Giới chức y tế cũng khuyên người dân không nên thả những con dơi bay đi, trừ khi đã xét nghiệm rõ chúng không mang mầm bệnh nguy hiểm. Người dân địa phương ở tỉnh miền Trung Lopburi, Thái Lan đã lội qua dòng nước lũ cao đến gối và đi thuyền khi nước lũ ngày một dâng cao từ hôm 28 tháng 9 đến nay. Lưới điện tạm thời bị cắt để đảm bảo an toàn cho người ở vùng lũ. Ít nhất 7 người thiệt mạng và 1 người khác mất tích do bão lũ. Đợt thiên tai này còn ảnh hưởng đến 200.000 ngôi nhà và 30 tỉnh thành Thái Lan. Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha đã đến thăm các tỉnh Chaiyaphum hôm thứ Tư, yêu cầu các cơ quan chức năng giúp đỡ các nạn nhân lũ lụt và hứa rằng chính phủ sẽ làm việc nhanh chóng để thoát nước lũ từ các khu vực bị ảnh hưởng. Trong khi đó, mực nước sông Chao Phraya, uốn lượn quanh thủ đô Bangkok, liên tục dâng lên cao do giới chức xả lũ ở thượng nguồn. Giới chức và người dân hy vọng Bangkok sẽ tránh được thảm kịch như đợt mưa lũ năm 2011, thời điểm chứng kiến đợt ngập tồi tệ nhất, với 1/5 thành phố chìm dưới nước và hơn 500 người tử vong. Chính quyền Bangkok cho biết đang giám sát chặt chẽ mực nước sông Chao Phraya và đã tiến hành bơm nước cũng như gia cố bờ kè bằng bao cát. Nước Anh vào hôm thứ Tư đã yêu cầu binh sĩ hỗ trợ lái xe chở xăng để cung cấp cho các trạm xăng trên cả nước khi dòng phương tiện vẫn xếp hàng dài giữa cảnh thiếu hụt gần 1 tuần. Hơn 90% trạm xăng trên cả nước đã phải tạm dừng hoạt động vì hết hàng. Nguyên nhân chủ yếu là do thiếu tài xế xe tải. Sau đó, mọi người bắt đầu hoảng loạn và mua tích trữ. Bộ trưởng Kinh doanh Wasi Watson cho biết 150 binh sĩ đã được triển khai và sẽ sớm lái xe cung cấp xăng trong vài ngày tới. Khủng hoảng thiếu tài xế và giờ đây thiếu nhiên liệu ở Anh đã gây lo ngại lớn cho những ai dùng phương tiện cá nhân để đến nơi làm việc, đặc biệt là vùng cư dân ngoại ô. Nước Anh hiện thiếu khoảng 100.000 tài xế, bao gồm nhiều người đã rời đi hậu Brexit, trong khi đào tạo tài xế mới bị đình chỉ gần cả 1 năm vì dịch bệnh. Hiện giờ quân đội lấp vào khoảng trống nhưng giới phân tích cho là đã không mấy hiệu quả và tình trạng thiếu xăng vẫn kéo dài, đe dọa chuỗi cung ứng cũng như cuộc sống sinh hoạt của người dân. Người dân thành phố Thẩm Dương, tỉnh Liêu Ninh, Trung Quốc tiếp tục tỏ ra lo ngại khi việc cắt điện ảnh hưởng đến sinh hoạt, giao thông và các nhà máy. Việc cúp điện 8 tiếng đã khiến cho người dân quận Đông Lăng gặp nhiều khó khăn và đường phố chìm trong bóng tối. Shipper giao hàng cũng phải leo 10 đến 20 tầng lầu vì không thể dùng thang máy. Một cửa hàng cho biết nhiều chung cư đã mất điện liên tục, khiến người dân đổ xô mua đèn cầy và bộ sạc dự phòng. Trung Quốc đang trải qua khủng hoảng thiếu điện do nguồn cung cấp than bị hạn chế. Ngoài ra, nhu cầu sử dụng cao trong sản xuất, công nghiệp và sinh hoạt đã đẩy giá than tăng lên mức kỷ lục, càng khiến cho tình hình rối rắm hơn. Mặt khác, Trung Quốc đã cam kết trung hòa carbon năm 2060, vì vậy chính quyền địa phương đang chạy đua siết chặt quy định phân bổ điện để hoàn thành các chỉ tiêu. Tờ South China Morning Post cho biết, hơn một nửa tỉnh thành ở Trung Quốc tiến hành cắt điện luân phiên, nhưng việc truyền đạt không rõ ràng, không có thời gian cúp điện cụ thể đã khiến cho người dân không khỏi tức giận. Tiền tệ Myanmar tụt giá không phanh kể từ khi quân đội đảo chính cách đây 8 tháng đã ảnh hưởng nghiêm trọng đến người dân do giá hàng hóa nhập khẩu như xăng dầu tăng cao. Ngân hàng Trung ương Myanmar hiện đặt tỷ lệ quy đổi là 1.921 kyat, tương đương 1 đô la. Điều đó nghĩa là tiền Myanmar đã giảm hơn 40% giá trị so với đồng bạc xanh kể từ khi quân đội nắm quyền. Trên thực tế, ở thành phố Yangon, lớn nhất Myanmar, hiện đô la được đổi vào khoảng 2.700 kyat. Nhiều người dân đang muốn nắm giữ đồng bạc xanh vì lo ngại những bất trắc trong tương lai.
Đồng Kyat trượt giá đã khiến cho hàng hóa nhập khẩu tăng giá quá cao. Giá xăng dầu cũng đã tăng lên gấp đôi từ sau đảo chính. Giá dược phẩm cũng đã tăng. Ngân hàng Trung ương đã tăng kiểm soát tỷ giá hối đoái và liên tục có các biện pháp can thiệp thị trường. Thế nhưng đồng Kyat dự kiến vẫn tụt giá rất nhanh. Triều Tiên đã phun khử khuẩn các cửa hàng bách hóa ở Bình Nhưỡng để nỗ lực phòng chống dịch Covid-19. Theo truyền thông nhà nước đưa tin hôm 29 tháng 9, tại nhà hàng và tiệm tạp hóa, khách hàng cũng đã rửa tay sát khuẩn ở lối vào. Một quản lý cho biết họ đo thân nhiệt của khách hàng và duy trì giãn cách xã hội. Đến nay, Triều Tiên vẫn áp đặt các biện pháp chống dịch quyết liệt, bao gồm đóng cửa biên giới và hạn chế di chuyển trong nước. Đối với Triều Tiên, một khi Covid-19 bùng phát thì hậu quả sẽ vô cùng thảm khốc. Hệ thống y tế của nước này vốn đã quá tải, trong khi khoảng 26 triệu người dân đặc biệt dễ tổn thương với bệnh suy dinh dưỡng, khiến họ có lẽ không thể chiến thắng virus corona nếu bị lây nhiễm. Theo một ước tính của Liên Hợp Quốc, các bệnh suy dinh dưỡng ảnh hưởng tới 40% dân số Triều Tiên. Quốc gia châu Á này đã phải đóng cửa biên giới từ tháng 1 năm ngoái và không ghi nhận bất kỳ ca nhiễm Covid-19 nào. Điều này khiến quốc tế tỏ ra nghi ngờ vì Triều Tiên có chung đường biên giới trải dài với Trung Quốc. Thụy Điển gần như dỡ bỏ mọi hạn chế chống Covid-19 vào hôm thứ Tư 29 tháng 9. Với hầu hết người trưởng thành đã tiêm chủng, Thụy Điển những tuần gần đây vẫn chứng kiến ca nhiễm tăng nhanh do biến chủng Delta, nhưng tỷ lệ tử vong đã giảm thấp. Thụy Điển được xem là đi ngược với phần còn lại của thế giới khi chống dịch Covid-19, đã từ chối các biện pháp phong tỏa nghiêm ngặt suốt đại dịch, mà chỉ phụ thuộc chủ yếu vào các hành vi chủ động phòng tránh của người dân như giãn cách và giữ vệ sinh. Dù vậy, việc tụ tập đông người ở sự kiện thể thao, nhạc hội hay quán bar, nhà hàng đã bị giới hạn số người tham gia, và người dân được khuyến nghị làm việc từ xa. Khoảng 75% người Thụy Điển từ 16 tuổi trở lên đã hoàn tất tiêm phòng vaccine. Nước này có tỷ lệ tử vong trên trung bình dân số, cao hơn hẳn nước hàng xóm Na Uy, quốc gia đã áp đặt phong tỏa và các biện pháp mạnh ngay từ làn sóng dịch đầu tiên. Hôm 30 tháng 9, Tổ chức Ân xá Quốc tế AL đã công bố hình ảnh vệ tinh cho thấy Ba Lan đã đẩy nhóm người di cư cắm trại ở biên giới trở lại Belarus một cách bất hợp pháp vào cuối tháng 8 vừa qua. Bà Eve Gedi, giám đốc văn phòng Liên minh châu Âu của AL cho biết, việc đẩy những người tị nạn trở lại Belarus mà không đánh giá liệu họ có cần được bảo vệ hay không là vi phạm luật pháp quốc tế và châu Âu. Bà Gedi cho biết, nhóm người tị nạn rơi vào tình cảnh thảm khốc khi mùa đông đến gần và chính phủ Ba Lan từ chối chấp nhận họ. Các nhóm nhân quyền đã chỉ trích cách đối xử với người di cư ở biên giới của chính phủ theo chủ nghĩa dân tộc Ba Lan, cáo buộc nước này có nhiều hành vi cản trở người tị nạn một cách bất hợp pháp và không cung cấp hỗ trợ y tế, cũng như thực phẩm, nơi ở đầy đủ. Báo cáo cho thấy hồi đầu tháng 9, đã có 3 người di cư qua đời ở phía biên giới Ba Lan và một người nữa mất khi cố gắng vượt biên sang nước này. Nguyên nhân cái chết vẫn chưa được xác định. Trường hợp tử vong thứ 5 được ghi nhận là người đàn ông Iraq không qua khỏi sau một cơn đau tim khi ở trên biên giới Ba Lan. Trong số hàng ngàn người di cư đã sang Ba Lan kể từ tháng 7, hơn 30 người bị mắc kẹt trên vách đá của biên giới nước này và Belarus kể từ giữa tháng 8. Các tổ chức phi chính phủ cảnh báo rằng nhiều người trong số họ có sức khỏe yếu và cần được hỗ trợ y tế. Phát hiện của AL đã được công bố trước cuộc họp về tình hình dọc biên giới Ba Lan với Belarus giữa Ủy viên Nội vụ châu Âu Johansson và Bộ trưởng Nội vụ Ba Lan Kaminski tại Warsaw. Hồi tuần trước, EU đã bày tỏ lo ngại về hoàn cảnh của những người di cư mắc kẹt ở biên giới Ba Lan, Belarus và kêu gọi Warsaw bảo vệ tính mạng con người, cho phép lực lượng biên phòng chung của khối Frontex tăng cường hỗ trợ họ. Hôm 29 tháng 9, các quan chức về động vật hoang dã của Mỹ đã công bố 23 loài động vật chính thức tuyệt chủng, trong số đó có chim gõ kiến mỏ ngà. Chúng được những người chơi chim ở Nam Mỹ tìm kiếm từ lâu và đã chính thức không được nhìn thấy nữa từ năm 1944. Bà Bridget Pahey, người giám sát cho việc phân loại loài cho Cục Cá và Động vật Hoang dã Hoa Kỳ cho biết, đây thực sự là một ngày khó khăn cho chúng tôi vì chúng tôi cống hiến hết mình để ngăn chặn sự tuyệt chủng. Đến lúc này phải thừa nhận rằng cuộc chiến đó thật khó khăn và chúng tôi đã thua cuộc. Các loài tuyệt chủng bao gồm 11 loài chim, 8 loài trai nước ngọt, 2 loài cá, 1 loài dơi và 1 loài thực vật. Một trong những con vật thực sự chiếm được trái tim của tôi khi tôi tìm hiểu về nó là loài Kawaio. Tiếng hót của nó thật ngọt ngào. Dịch vụ động vật hoang dã cho biết các nỗ lực tìm kiếm 23 loài này đã rơi vào bế tắc và cảnh báo rằng tình trạng biến đổi khí hậu và môi trường sống bị thu hẹp sẽ đẩy nhiều giống loài vào nguy cơ tuyệt chủng hơn nữa. Bà Fahey chia sẻ, đạo luật về các loài nguy cấp là một mạng lưới bảo vệ động vật khỏi nguy cơ tuyệt chủng. Nhưng chúng ta cần đi tắt đón đầu bằng cách nâng cao nhận thức bảo vệ các loài vẫn đang phổ biến. Để làm được điều đó, chúng ta cần kết nối và xây dựng hệ sinh thái lành mạnh xuyên biên giới cho tất cả các loài, kể cả chúng ta. Cơ quan bảo vệ động vật hoang dã cho biết sẽ tiếp nhận đóng góp thông tin từ công chúng trong 60 ngày tới và phán quyết cuối cùng về sự tuyệt chủng của những loài này sẽ được công bố vào cuối năm nay. Chúng tôi sẽ cập nhật những sự kiện quốc tế mới nhất trong bản tin nóng phát sóng vào lúc 15:30 hàng ngày trên kênh FBNC. Xin mời quý vị đón xem.